dáng em tuyệt mỹ mượt mà, mùi hương ẩm khí quằn xa rổ nhộng. Khoe màu tỏa sắc đơm bông, dịu xoa nhành ái nét hồng mướt tươi. Kính thưa quý vị, trong chương trình Tiếng Thơ giới thiệu tác phẩm mới hôm nay, Minh Lan xin trân trọng giới thiệu đến quý vị thi phẩm Chúc Mừng Phụ Nữ của thi sĩ Phan Văn Phước. Kính mời quý vị cùng lắng lòng qua giọng ngâm Minh Lan. Dáng em tuyệt mỹ mượt mà, mùi hương ấm khí quằn xa trổ nhộng. Khoe màu tỏa sắc đơm bông, dịu xoa nhành ai nét hồng mượt tươi. Sương đêm rộng thoáng giữa trời phơi bay, vần xuân mượt bút phân bày, lưu danh phần nữ bàn tay muôn nghề. Mong rằng thầm thấu đêm mơ, nguyện trinh ẩm diệu lốn chờ trầu cao. Dù chăng vật cảnh muôn màu, gom tìm kỷ niệm sớm mau thuận lòng. Thác ngôn vòng thâu tim trân, thuyền tình có vườn giữa dòng thế gian. Sang sông chuyển chỗ vội vàng, xa vùng viện xứ vương mang chuồn tình. Làm người trọn đủ thông minh, điểm trang hấp dẫn họa hình trao mua. Gieo duyên đúng vụ tràn mùa, một thời vương vấn thắng thua kiên trì. Lối mong dầm bước đường đi, vầng dương ấm mặt đương thì trổ hoa. Lối mòn dập bước đường đi, vầng dương ấm mát đương thì trổ hoa. Nắng chiều lượn bóng rừng xa, chúc cho phụ nữ mượt mà sẵn duyên. Làm người tròn đủ thông minh, điểm trang hấp dẫn họa hình trao mưa. Gieo duyên đúng vụ chọn mùa, một thời vương vấn thắng thua kiên trì. Quý vị vừa lắng lòng qua thi phẩm Chúc Mừng Phụ Nữ của thi sĩ Phan Văn Phước.